chào mừng các đồng chí lãnh đạo, quý khách xa gần và toàn thể bà con nhân dân có mặt trong đêm giao lưu văn nghệ mừng đại lễ Thánh Thành Đình Làng Vân Trung ngày hôm nay. Lời đầu tiên, cho phép tôi thay mặt ban tổ chức lễ hội xin được gửi tới các đồng chí lãnh đạo, quý khách gần xa và toàn thể bà con nhân dân lời kính chúc sức khỏe và lời chào nồng nhiệt nhất. Chúc đêm giao lưu văn nghệ thành công rực rỡ. Thưa toàn thể bà con nhân dân, uy nghiêm chốn linh thiêng thánh tích, đình Vân Trung đất mẹ quê ta, phục thờ chư vị thánh thần, thánh nhân đất Việt sáng gương anh hùng. Kính thưa các quý vị đại biểu, khách quý, thưa toàn thể bà con nhân dân, mỗi chúng ta ai cũng có một quê hương để yêu thương mong nhớ. Mỗi con người chúng ta có một vàng cái riêng, nhưng chúng ta đều có một cái chung, đó là hình ảnh mái đình, giếng nước, cây đa. Điều đó đã ăn sâu vào tâm trí của mỗi chúng ta. Dù đi đâu, về đâu hay làm bất cứ một công việc gì, nhưng khi về lại quê hương, người ta vẫn sắm sửa lễ nghi, gội lòng trong sạch, đến trước cửa Đức Thánh Mẫu để tạ ơn người đã ban cho chúng ta may mắn thành công. Kính thưa các quý vị đại biểu, khách quý, thưa toàn thể bà con nhân dân, đình làng Vân Trung ta đã có từ rất lâu và cũng là một trong những khu di tích lịch sử của tỉnh nhà. Nhưng với sự biến cố của thời gian, ngôi đình cũng dần xuống cấp. Với lòng mong mỏi của mọi người dân con làng Vân Trung, ban quản lý đình chùa làng Vân Trung đã đứng lên kêu gọi các mạnh thường quân, các nhà hảo tâm, những người con xa quê hương đang làm ăn và sinh sống trên mọi miền tổ quốc, với nhân dân đồng tu xây dựng. Qua một thời gian dài khởi công và xây dựng, đến hôm nay đình làng Vân Trung đã khang trang đúng với nét đẹp thuần phong mỹ tục của người Việt Nam và thỏa lòng mong mỏi của người dân làng Vân Trung. Dân cảnh sen thắm hương đưa, mừng ngôi đình mới nắng vừa vàng hoa. Đêm nay trăm họ một nhà, mừng vui ca hát, cầu nguyện Thánh Mẫu độ cho dân ta an lành. Kính thưa các quý vị đại biểu, khách quý, thưa toàn thể bà con nhân dân, được sự nhất trí của các cấp lãnh đạo địa phương, ban lãnh đạo, ban quản lý đình chùa cùng với bà con nhân dân hôm nay vui mừng phấn khởi tổ chức đêm giao lưu văn nghệ kính mừng đại lễ mang ý nghĩa thiêng liêng này. Về dự đêm văn nghệ hôm nay, chúng tôi vô cùng phấn khởi đón các đồng chí đại biểu xã, thôn đã đáp lời mời về dự và cổ vũ. Về phía đại biểu xã, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Xuân Trường, đảng ủy viên, phó chủ tịch hội đồng nhân dân, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Ông Nguyễn Văn Bính, đảng ủy viên, chủ tịch mặt trận tổ quốc xã. Bà Nguyễn Thị Ngân, đảng ủy viên, bí thư đoàn xã, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Về phía đại biểu thôn, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Xuân Huynh, giám đốc hợp tác xã, ông Nguyễn Văn Chiến, trưởng ban quản lý đình chùa làng Vân Trung, cùng các đồng chí bí thư chi bộ, các ông bà trưởng thôn, trưởng các ban ngành đoàn thể, đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Với đêm giao lưu hôm nay, chúng tôi còn được đón các quý vị đại biểu, đại diện cho các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân, quý khách thập phương đã về dự và cổ vũ cho đêm giao lưu. Xin nhiệt liệt chào mừng! Về dự đêm giao lưu hôm nay, chúng tôi còn vô cùng phấn khởi được đón các đoàn múa, đội nhảy dân vũ ở các thôn khác, xã khác, địa phương khác cũng về dự và mang những lời ca tiếng hát điệu múa của mình kính dâng lên Đức Thánh Mẫu. Xin nhiệt liệt chào mừng. Họ cũng chính là những diễn viên hết sức đặc sắc. Họ mang những lời ca tiếng hát, những điệu múa của mình không kém gì những diễn viên chuyên nghiệp. Xin nhiệt liệt chào mừng. Và niềm vinh dự lớn nhất của chúng tôi giờ đây là sự có mặt đông đủ của bà con nhân dân trong thôn, ngoài thôn, trong xã, ngoài xã đã về dự và cổ vũ, góp một phần không nhỏ vào thành công của đêm giao lưu. Xin nhiệt liệt hoan nghênh. Trước khi chương trình văn nghệ được bắt đầu, tôi xin trân trọng và kính mời ông Nguyễn Văn Chiến, trưởng ban quản lý đình chùa làng Vân Trung lên phát biểu khai mạc đêm hội. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa các cụ ông, cụ bà cao tuổi,
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo đại diện cho Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Thượng Hòa. Kính thưa các đồng chí cán bộ, các ban ngành, khu vực, làng Vân Trung. Kính thưa toàn thể bà con nhân dân cùng khách thập phương xa gần. Kính thưa các bạn, các chị, các em trong đội văn nghệ. Tối hôm nay trong bầu không khí vui tươi, phấn khởi mừng Đảng quang vinh tròn 94 năm, mừng Xuân Giáp Thìn năm 2024, mừng đất nước đổi mới và phát triển, để chào đón ngày lễ khánh thành, xây dựng, trùng tu cung đền Thánh Mẫu và khuôn viên di tích lịch sử cấp tỉnh làng Vân Trung. Được sự cho phép của các cấp, tối hôm nay dưới đêm trăng rằm, ban tổ chức vui văn nghệ của các đội múa mang đầy bản sắc quê hương và các điệu múa mang tô đẹp thêm bức tranh của làng quê cây đa bến nước sân đình, đúng là một miền quê đáng sống. Thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin tuyên bố buổi lễ khai mạc văn nghệ bắt đầu. Chúc buổi văn nghệ thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin trân trọng cảm ơn ông và kính chúc ông và gia đình một năm mới an khang thịnh vượng. Để bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc từ các đội văn nghệ đã không quản đường xá xa xôi, không ngại khó, ngại vất vả luyện tập ngày đêm những tiết mục văn nghệ đặc sắc, thì ban tổ chức cũng có món quà gửi tới các đội văn nghệ. Xin mời đại diện các đội văn nghệ lên sân khấu nhận món quà từ ban tổ chức ạ. Xin mời đại diện của các đội văn nghệ ạ. Xin mời đại diện các đội văn nghệ chúng ta thật nhanh chân. Vâng, đúng như bài hát, vũ điệu đoàn kết. Ở đây có đủ các sắc màu, đủ các bộ quần áo của các dân tộc. Đây là chúng ta có chào một tay thật lớn ạ. Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, thưa bà con nhân dân, với lòng hăng say nhiệt tình của các bà, các mẹ, các chị, các em trong thôn, ngoài thôn, ngày thì lao động, tối về lại hăng say luyện rèn. Hôm nay, với lời ca tiếng hát chứa chan tình cảm yêu thương với Đảng, với Bác Hồ kính yêu, với quê hương đất nước, bằng những tiết mục văn nghệ đặc sắc được dàn dựng công phu, chương trình văn nghệ là một món quà đầy ý nghĩa mà các diễn viên không chuyên xin được gửi tới quý khách xa gần cùng bà con nhân dân. Rất mong nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ quý vị khán giả.
Oh,
gặp đây chúc muôn hỏi mai đôi điều.
Chùa nghi chùa quê ta đó nơi đây đó.
đến màn biểu diễn của các cụ người cao tuổi thôn bà. Thank you.
xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân, xuân xuân ơi xuân đến rồi, cánh em bay về cho tình mình làm nên, xuân xuân ơi xuân đến rồi, kim đó mai vàng chào mừng xuân sớm. Trong mùa xuân ta phải chào, kính chúc muôn nhà đầm nhiều an vui. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi. Bên trong tim mọi người, bên trong tim mọi người, trên khắp quê tôi, ngàn hoa thơm nghe sắc xinh tươi, đàn em mơ, khoe áo mơ, chạy tìm tàu vui pháo hoa, mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, người ra Trung ra Bắc vô năm, dù đi đâu ai cũng nhớ. Xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, cánh em bay về cho tình mình làm nên. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, những đóa mai vàng chào mừng xuân sớm. Trong mùa xuân ta phải chào, kính chúc muôn nhà gặp nhiều an vui.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
của một người con. Oh.
say ra một nghĩa giải thoát khỏi quang thường tình. Tâm khinh an muôn đời vì ta luôn nghe pháp tây phương tu an lành. Từ đây không đọa đầy thành bậc tranh giác ngôi cao cứu muôn sanh linh độ giác. Nguyện vào sanh tứ đau thương chúng sanh vô biên độ tận.
Sầu thêm
chờ đã mang đường thôi như một làn giấc mơ con xuôi reo gọi mời người phương xa hay cùng đến nơi tây bắc khi xuân về lòng con thương mình đón nắng đón mùa xuân đi qua dù bậc thang bước từ xa xa xin đào hoa bằng thương ngỡ ở mỗi nơi hoa xuân I'm
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chim nó mang đầu hè, em thấy gì không mới em, con chim nó múa trên cành tre. Hót đi chim, hót đi chim, hót cho mặt trời hồng quê ta. Hót đi chim, hót đi chim, hót cho đời nhọc nhằn trôi xa. Chim trên đồng, chim trên nó, chim tung cánh xóa tan sương mù. Chim trong hồn, chim trong tim, ôi thương quá tiếng chim Việt Nam. Hót đi chim, hót đi chim, hót cho mặt trời hồng quê ta. Hót đi chim, hót đi chim, hót cho đời nhọc nhằn trôi xa. Hoa cúc vàng trên sân anh, xinh như áo mới em ngày nào. Hoa nắng hồng trên quê anh, xinh như má thắm em ngày xuân. Nắng lên đi, nắng lên đi, nắng lên hồng nụ cười quê em. Nắng lên đi, nắng lên đi, nắng lên hồng ruộng hoa xanh quê. Hoa tim người, hoa yêu thương, hoa thơm ngát thế gian đêm buồn. Hoa trên đời, hoa trên môi, ôi thương quá cánh hoa Việt Nam. Nắng lên đi, nắng lên đi, nắng lên hồng nụ cười quê em. Nắng lên đi, nắng lên đi, nắng lên hồng rộn hoa xanh thêm. Trăng sáng ngời trên môi hoa, trăng lên lên tiếng hát vui đêm già. Trăng sáng ngời trên non xa, trăng xua bóng tôi trong một là. Chẳng thanh tịnh, chẳng yên vui, ôi thương quá anh chẳng Việt Nam. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho người tìm về bên nhau. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho tình người nở đêm sâu. Bao nhiêu đèn, bao nhiêu hoa, bao nhiêu đèn thắp lên trong hồn. Yêu quê mẹ, yêu quê cha, yêu luôn những mái tranh là xa. Cho mặt trời dậy trong ta, thắp tim lên, thắp tim lên, thắp cho tình người dậy trong ta. Yêu thương người, yêu thương ta, yêu những thú hoang rừng già, yêu bạn bè như yêu ta, ôi thương quá trái tim Việt Nam. Cho